tuổi Mậu Tuất 1958 về già giàu có hay cô độc, số phận hé lộ sự thật bất ngờ. Cuộc đời của người tuổi Mậu Tuất 1958 đã đi qua hơn 6 thập kỷ, trải qua bao thăng trầm, thử thách và thành tựu. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Tử Vi Phương Đông. Kênh Tử Vi Phương Đông chuyên chia sẻ về tử vi 12 con giáp, xem đường công danh, tình duyên, tài lộc của 12 con giáp, giúp các bạn đón lành, tránh dữ. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem kênh, nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình nhé. Nhấn vào hình quả chuông để nhận thông báo video mới nhất trên kênh nhé. Khi bước vào tuổi 68, nhiều người tự hỏi tuổi già của mình sẽ ra sao? Liệu có được hưởng phúc, sống an vui bên con cháu hay phải đối mặt với cô độc, thiếu thốn? Theo tử vi phong thủy, hậu vận của một người không chỉ phụ thuộc vào số mệnh sẵn có mà còn chịu tác động từ nghiệp lực, vận niên và những hành động trong quá khứ. Ở giai đoạn này, những dấu hiệu về tài lộc, gia đạo và sức khỏe dần lộ rõ, báo hiệu một chặng đường đầy bất ngờ đang chờ đợi phía trước. Hãy cùng luận giải vận mệnh tuổi Mậu Tuất 1958 từ 68 tuổi trở đi để xem liệu tuổi già của họ có được giàu có hay phải sống trong cô đơn. Tổng quan vận mệnh tuổi Mậu Tuất từ 68 tuổi trở đi, cuộc đời và sự chuyển biến hậu vận người tuổi Mậu Tuất, sinh năm 1958, thuộc mệnh Bình Địa Mộc, mang trong mình sự kiên cường, trung trực và lòng nhân ái. Họ thường trải qua tuổi trẻ vất vả, phải tự lập nghiệp bằng sự nỗ lực cá nhân, nhưng nhờ tích lũy đức hành và phước báu, hậu vận học được hưởng đời sống an nhàn. Giai đoạn từ 60 đến 68 tuổi đánh dấu sự thay đổi lớn trong cuộc sống. Công việc giảm sút, đa số đã nghỉ hưu, nguồn tài lộc không còn dồi dào, sức khỏe bắt đầu suy giảm, dễ mắc bệnh tuổi già. Gia đình trải qua những biến động, có người được con cháu quan tâm, nhưng cũng có người phải đối mặt với sự cô đơn. Từ 68 tuổi trở đi, các yếu tố như vận nhiên và sao chiếu mệnh sẽ ảnh hưởng rõ rệt hơn đến cuộc sống. Sự nghiệp và tài lộc tuổi Mậu Tuất vốn có tinh thần tự lập, làm việc chăm chỉ, trách nhiệm cao. Tuy nhiên, từ 68 tuổi, học dần buông bỏ các đề cao sự nghiệp, dẫn vào giai đoạn nghỉ ngơi. Tài chính không còn dồi dào như trước, đa phần dựa vào tiết kiệm, tích lũy từ những năm trẻ. Một số người có thể kiếm thêm thu nhập từ bất động sản, lãi suất hoặc đầu tư nhỏ. Tuy nhiên, nếu không quản lý tài chính tốt, học dễ gặp khó khăn về sau. Gia đình và tình cảm người Mậu Tuất thường sống trách nhiệm, quan tâm đến gia đình, con cháu. Những ai đã gieo nhân tốt thường được hưởng phúc lành, con cháu hiếu thảo, gia đình êm ấm. Ngược lại, nếu khi trẻ quá chạy theo công danh tài lộc, thiếu quan tâm gia đình, hậu vận có thể phải đối diện với sự cô đơn. Cách sống hòa nhã, biết san sẻ và duy trì kết nối gia đình rất quan trọng đối với Mậu Tuất giai đoạn này. Sức khỏe và tinh thần từ 68 tuổi, sức khỏe sự suy giảm, bệnh tuổi già dễ xuất hiện như cao huyết áp, tim mạch, xương khớp. Việc duy trì lối sống lành mạnh, chăm sóc cơ thể rất quan trọng. Bên cạnh đó, tinh thần vui vẻ, tránh lo âu sẽ giúp người Mậu Tuất có cuộc sống yên ổn hơn. Nên duy trì các hoạt động như tập thể dục, thiền định, kết nối xã hội để duy trì tinh thần lành mạnh. Những yếu tố ảnh hưởng đến hậu vận của một người không chỉ phụ thuộc vào nỗ lực cá nhân mà còn bị tác động bởi nhiều yếu tố như thiên can, địa chi và nhân quả từ quá khứ. Đối với những người mang thiên can Mậu và địa chi Tuất, các yếu tố này ảnh hưởng sâu sắc đến tài chính, sức khỏe và cuộc sống gia đình trong những năm tháng về sau. Thiên can Mậu, Thổ, biến động tài chính. Những người mang thiên can Mậu thường có tư duy thực tế và bản lĩnh trong tài chính. Tuy nhiên, hậu vận của họ thường gặp nhiều biến động liên quan đến tiền bạc. Nếu không biết giữ gìn, họ có thể rơi vào cảnh hao tài do đầu tư không đúng đắn, bị lừa gạt hoặc vướng vào tranh chấp tài sản với người thân. Đặc biệt, những người này cần tránh tham gia vào các cuộc kiện tụng hoặc đầu tư rủi ro cao, bởi tài vận có thể không ổn định khi bước vào tuổi xế chiều. Để đảm bảo cuộc sống an nhàn, họ nên học cách tiết kiệm, đầu tư khôn ngoan và tránh những quyết định nóng vội về tài chính. Địa chi Tuất, sức khỏe cần chú trọng. Người tuổi Tuất khi bước vào hậu vận dễ gặp các vấn đề sức khỏe liên quan đến huyết áp, tim mạch và xương khớp. Đây là dấu hiệu cho thấy họ cần chú trọng hơn đến việc chăm sóc cơ thể từ sớm, duy trì chế độ ăn uống lành mạnh, tập thể dục thường xuyên và kiểm tra sức khỏe định kỳ. Ngoài ra, tâm lý cũng ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của họ. Nếu mang nhiều lo lắng, căng thẳng, sức khỏe tinh thần sẽ suy giảm, kéo theo nhiều bệnh lý khác. Một lối sống cân bằng, tránh lo nghĩ quá mức sẽ giúp họ có tuổi già khỏe mạnh và an yên hơn. Nhân quả quá khứ, hậu vận bình an hay lận đận. Những việc làm trong quá khứ sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến hậu vận của một người.
Ai sống thiện lành, giúp đỡ người khác, tích lũy phước báu sẽ được hưởng hậu vận an nhàn, con cháu hiếu thuận. Ngược lại, người sống ích kỷ, vụ lợi, thiếu tu dưỡng có thể phải đối diện với cảnh cô đơn, thiếu sự quan tâm từ gia đình khi về già. Do đó, việc sống tốt, giữ gìn đạo đức không chỉ giúp bản thân thanh thản mà còn tạo nền tảng tốt đẹp cho hậu vận. Nhìn chung, hậu vận của một người chịu ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố. Hiểu rõ và điều chỉnh sớm sẽ giúp cuộc sống tuổi già trở nên an yên, vững vàng hơn. Về già giàu có hay cô độc, tuổi già sung túc, đủ đầy của người Mậu Tuất không phải ai cũng có một tuổi già an nhàn, sung túc. Nhưng với những người tuổi Mậu Tuất 1958 đã có sự chuẩn bị tốt từ trước, họ có thể tận hưởng hậu vận đủ đầy, không lo âu về tài chính hay cô đơn trong gia đình. Cuộc sống tuổi già của họ phần lớn được quyết định bởi những hành động trong quá khứ, từ việc quản lý tài chính, xây dựng quan hệ gia đình đến việc tích phước đức qua các việc thiện lành. Tài chính vững vàng, chìa khóa cho cuộc sống sung túc. Người tuổi Mậu Tuất thường có bản lĩnh và sự quyết đoán trong quản lý tài chính. Những ai có thói quen tiết kiệm, đầu tư hợp lý từ khi còn trẻ sẽ không phải lo lắng về tiền bạc khi bước vào tuổi già. Họ có thể đã tích lũy tài sản từ bất động sản, kinh doanh hoặc đầu tư thông minh, giúp họ duy trì cuộc sống ổn định mà không phụ thuộc vào con cháu. Tuy nhiên, để giữ vững sự sung túc này, họ cũng cần biết cách quản lý chi tiêu hợp lý. Dù có tiền bạc dư giả, việc tiêu xài hoang phí hoặc bị kẻ xấu lợi dụng cũng có thể khiến tài chính suy giảm. Những người tuổi Mậu Tuất có hậu vận tốt thường là những người biết cân đối giữa tiết kiệm và tận hưởng cuộc sống, không quá keo kiệt nhưng cũng không hoang phí. Bên cạnh đó, sự vững vàng về tài chính còn giúp họ có thể thực hiện những ước mơ của mình như đi du lịch, tham gia các hoạt động xã hội hoặc làm từ thiện, mang lại niềm vui và ý nghĩa cho tuổi già. Một trong những yếu tố quan trọng quyết định sự an vui của tuổi già chính là mối quan hệ với con cháu. Người tuổi Mậu Tuất nếu cả đời sống có đạo đức, yêu thương và dạy dỗ con cháu tốt thì khi về già họ sẽ nhận được sự chăm sóc, hiếu thuận từ gia đình. Người tuổi này vốn dĩ có tính cách chân thành, nghĩa khí nên nếu biết cách đối nhân xử thế họ sẽ tạo được một gia đình hòa thuận, con cháu yêu thương và luôn hướng về cha mẹ, ông bà. Họ không chỉ được chăm sóc về mặt thể chất mà còn có sự gắn kết tinh thần, giúp tuổi già không cảm thấy cô đơn. Ngược lại, những người không chú trọng đến việc xây dựng gia đình hoặc quá khắt khe, thiếu sự thấu hiểu con cái, có thể phải đối mặt với sự xa cách về tình cảm khi về già. Do đó, ngoài việc chuẩn bị tài chính, Mậu Tuất cũng cần chú trọng đến việc duy trì mối quan hệ tốt đẹp với con cháu để có hậu vận ấm áp, hạnh phúc. Trong quan điểm nhân quả, những người tuổi Mậu Tuất thường xuyên làm thiện, bố thí, giúp đỡ người khác sẽ có duyên phước lớn, giúp họ có cuộc sống tuổi già nhẹ nhàng, không phải lao tâm khổ tứ. Những ai hay giúp đỡ người nghèo, làm từ thiện, sống chân thành và bao dung sẽ tích được phước báu. Điều này không chỉ mang lại may mắn cho bản thân mà còn ảnh hưởng đến con cháu, giúp gia đình có cuộc sống an yên hơn. Hơn nữa, những người có tâm hồn thiện lành, sống nhân hậu thường có một tinh thần thoải mái, ít phiền muộn. Khi đối mặt với khó khăn, họ dễ dàng chấp nhận và tìm ra cách giải quyết hơn, không để mình bị cuốn vào những phiền não không đáng có. Chính điều này giúp họ có một cuộc sống tuổi già an nhiên, không lo âu. Người tuổi Mậu Tuất nếu biết cách chuẩn bị từ sớm, có thể hưởng một hậu vận đủ đầy và sung túc. Họ cần có tài chính vững vàng, xây dựng gia đình hòa thuận và tích đức trong cuộc sống để hưởng một tuổi già bình an, không lo lắng. Một cuộc sống viên mãn khi về già không chỉ dựa vào tiền bạc mà còn phụ thuộc vào cách họ đã sống và đối xử với những người xung quanh trong suốt cuộc đời mình. Nguy cơ cô độc, tài lộc không giữ được ở tuổi già trong khi nhiều người tuổi Mậu Tuất 1958 được hưởng một tuổi già sung túc, không ít người lại rơi vào hoàn cảnh cô đơn, khó khăn tài chính và sức khỏe suy yếu. Những vấn đề này không phải ngẫu nhiên xảy ra mà thường là kết quả của những thói quen, cách sống và sự chuẩn bị hoặc thiếu chuẩn bị từ khi còn trẻ. Dưới đây là những nguy cơ lớn mà một số người tuổi Mậu Tuất có thể gặp phải khi bước vào tuổi xế chiều. Gia đạo bất hòa, nỗi cô đơn tuổi già. Một trong những nỗi buồn lớn nhất của người cao tuổi là sống trong cô đơn, không có ai bên cạnh để sẻ chia. Mậu Tuất vốn là người có trách nhiệm với gia đình, nhưng nếu trong quá khứ họ quá nghiêm khắc, bảo thủ hoặc không khéo léo trong cách dạy dỗ con cái, thì mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái có thể dần xa cách. Có những người dù có con cháu đầy đủ nhưng vẫn cảm thấy cô đơn bởi giữa họ không có sự gắn kết về mặt tình cảm. Khi trẻ, họ có thể đã quá tập trung vào công việc, kiếm tiền mà ít dành thời gian để thấu hiểu và chăm sóc con cái. Đến khi về già, con cháu lớn lên có cuộc sống riêng, không còn gắn bó nhiều với cha mẹ, khiến họ phải sống cô quạnh. Ngược lại, một số người Mậu Tuất có cuộc sống gia đình bất hòa,
có thể do xung đột giữa vợ chồng hoặc giữa cha mẹ và con cái. Khi bước vào tuổi già, họ không nhận được sự quan tâm từ con cháu, thậm chí còn bị lãng quên. Đây là một thực tế đau lòng mà không ít người gặp phải. Để tránh hậu vận cô đơn, ngay từ khi còn trẻ, Mậu Tuất nên chú trọng xây dựng mối quan hệ gia đình tốt đẹp, nuôi dạy con cái bằng sự yêu thương thay vì chỉ áp đặt kỷ luật. Họ cũng nên duy trì sự kết nối với con cháu, tạo sự gần gũi để đến khi về già, vẫn có người thân bên cạnh chăm sóc và sẻ chia. Không có kế hoạch tài chính, nguy cơ nghèo khó khi về già. Một vấn đề khác mà nhiều người Mậu Tuất gặp phải là sự bất ổn về tài chính. Nếu không có kế hoạch tiết kiệm và đầu tư hợp lý từ sớm, họ có thể rơi vào cảnh túng thiếu khi không còn khả năng lao động. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng tài lộc không giữ được. Chi tiêu hoang phí, một số người có thói quen tiêu xài mà không quan tâm đến việc tiết lũy cho tương lai. Khi còn trẻ, họ có thể kiếm được tiền nhưng không có kế hoạch tài chính rõ ràng. Đến khi tuổi già, nguồn thu nhập không còn ổn định, khiến họ rơi vào cảnh thiếu thốn. Đầu tư sai lầm, một số Mậu Tuất ham đầu tư nhưng không tìm hiểu kỹ, dễ bị lừa đảo hoặc đưa ra quyết định tài chính không sáng suốt, dẫn đến hao tài tán lộc. Bị lợi dụng, một số người có lòng tốt nhưng thiếu sự cẩn trọng, dễ bị người khác lợi dụng tiền bạc. Họ có thể cho vay mà không đòi lại được, hoặc bị người thân quen lợi dụng lòng tin, khiến tiền bạc tiêu tan. Không biết giữ tiền, một số người dù từng có cuộc sống khá giả nhưng không biết cách giữ cuộc, đến khi về già gặp nhiều biến cố khiến tài sản dần cạn kiệt. Để tránh những rủi ro về tài chính, người Mậu Tuất cần có kế hoạch tiết kiệm từ sớm, đầu tư khôn ngoan và tránh tiêu xài hoang phí. Họ cũng cần đề phòng những kẻ lợi dụng lòng tốt để tránh bị mất tiền một cách không đáng có. Sức khỏe suy yếu, cuộc sống tuổi già kém chất lượng sức khỏe là yếu tố quan trọng quyết định chất lượng cuộc sống tuổi già. Tuy nhiên, một số người Mậu Tuất vì không chăm sóc sức khỏe từ sớm nên khi về già, họ gặp phải nhiều bệnh tật, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống. Những vấn đề sức khỏe mà người Mậu Tuất có thể gặp phải bao gồm bệnh mãn tính, cao huyết áp, tim mạch, tiểu đường, thoái hóa khớp thường gặp ở tuổi già, nhất là nếu trước đó họ không duy trì chế độ ăn uống và tập luyện hợp lý. Suy nhược tinh thần, khi sống cô đơn, không có người thân bên cạnh, tinh thần dễ suy sụp, kéo theo nhiều vấn đề sức khỏe khác. Không có khả năng tự chăm sóc, nếu không có gia đình hỗ trợ và sức khỏe suy giảm, cuộc sống của họ sẽ trở nên rất khó. Để tránh những nguy cơ này, Mậu Tuất nên quan tâm đến sức khỏe từ khi còn trẻ, duy trì chế độ ăn uống lành mạnh, tập luyện thường xuyên và kiểm tra sức khỏe định kỳ. Bên cạnh đó, họ cũng nên duy trì đời sống tinh thần vui vẻ, tránh lo nghĩ quá nhiều để có một cuộc sống tuổi già chất lượng hơn. Hậu vận của người tuổi Mậu Tuất không phải lúc nào cũng thuận lợi. Những ai không chuẩn bị kỹ lưỡng về tài chính, không vun đắp tình cảm gia đình hoặc bỏ bê sức khỏe sẽ có nguy cơ đối mặt với tuổi già cô độc và khó khăn. Tuy nhiên, điều này không phải là số mệnh bất biến, họ vẫn có thể thay đổi bằng cách điều chỉnh lối sống, có kế hoạch tài chính hợp lý và duy trì các mối quan hệ tốt đẹp để có một cuộc sống tuổi già an yên và đầy đủ hơn. Cách cải vận để tuổi già an vui, hạnh phúc. Tuổi già có hạnh phúc hay không phụ thuộc rất nhiều vào cách mỗi người chuẩn bị từ khi còn trẻ. Đối với người tuổi Mậu Tuất 1958, việc cải vận để có hậu vận tốt không chỉ dựa vào may mắn mà còn cần có sự chủ động trong phong thủy, tâm linh và đời sống thực tế. Dưới đây là những cách giúp cải thiện vận mệnh để tận hưởng một tuổi già an nhàn, hạnh phúc. Cải vận bằng phong thủy và tâm linh. Phong thủy và tâm linh có vai trò quan trọng trong việc giúp hóa giải vận xui, thu hút tài lộc và tạo phúc cho hậu vận. Đặt mối trong nhà, hóa giải vận xui, thu hút tài lộc từ lâu. Mối được coi là vật phẩm phong thủy có tác dụng trừ tà, xua đuổi vận hạn và mang lại may mắn. Người Mậu Tuất có thể đặt bát muối ở các góc nhà hoặc trên bàn thờ thần tài để giúp trung hòa nguồn năng lượng tiêu cực, thu hút tài lộc, tránh những điều không may mắn xảy ra. Sử dụng vật phẩm phong thủy, giữ gìn tài lộc tỳ hưu. Linh vật này giúp chiêu tài, giữ tiền bạc, tránh hao hụt tài chính khi về già. Người Mậu Tuất có thể đeo vòng tay hoặc đặt tỳ hưu trên bàn làm việc, phòng khách để tăng cường vận khí tốt. Thiềm thử, cóc ba chân. Đây là linh vật giúp mang lại tài lộc, thịnh vượng. Thiềm thử nên đặt ở vị trí đối diện cửa ra hoặc bàn thờ thần tài để thu hút tiền bạc, tích phước, bố thí, làm thiện, hưởng phúc báu lâu dài trong đạo lý nhân quả. Những ai thường xuyên giúp đỡ người khác, bố thí, làm việc thiện sẽ tích được phúc đức cho bản thân và con cháu. Khi về già, họ sẽ gặp nhiều may mắn, có cuộc sống an vui, được con cháu chăm sóc. Người Mậu Tuất có thể tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo, ủng hộ những hoàn cảnh khó khăn để tạo ra năng lượng tích cực cho cuộc sống.
Cải vận bằng cách sống thực tế bên cạnh phong thủy, cách sống cũng quyết định rất nhiều đến chất lượng cuộc sống tuổi già. Dưới đây là những điều người Mậu Tuất cần lưu ý để có hậu vận tốt hơn. Duy trì quan hệ tốt với con cháu, tránh cảnh cô đơn. Nhiều người nghĩ rằng chỉ cần lo đầy đủ vật chất cho con cháu là đủ, nhưng thực tế, tình cảm gia đình mới là điều quan trọng nhất. Nếu chỉ tập trung vào công việc, kiếm tiền mà không vun đắp tình cảm, khi về già, họ có thể rơi vào cảnh cô đơn, con cháu thờ ơ. Để tránh điều này, người Mậu Tuất nên dành thời gian cho con cháu, thường xuyên trò chuyện, chia sẻ để hiểu nhau hơn. Không quá nghiêm khắc hay áp đặt suy nghĩ của mình lên con cái. Biết lắng nghe, tạo không khí gia đình ấm áp, hòa thuận. Một gia đình hạnh phúc, con cháu hiếu thảo sẽ là chỗ dựa tinh thần vững chắc khi tuổi già ập đến. Lập kế hoạch tài chính rõ ràng, giữ tiền bạc ổn định. Một trong những sai lầm khiến nhiều người gặp khó khăn khi về già là không có kế hoạch tài chính hợp lý. Nếu tiêu xài hoang phí, đầu tư sai lầm hoặc cho vay bừa bãi, đến khi không còn khả năng lao động, họ dễ rơi vào cảnh túng thiếu. Để tránh điều này, người Mậu Tuất cần tiết kiệm từ khi còn trẻ, có khoản dự phòng cho tuổi già. Đầu tư thông minh, chọn những kênh tài chính an toàn thay vì chạy theo lợi nhuận cao nhưng rủi ro lớn. Hạn chế cho vay mượn hoặc đầu tư theo cảm tính, tránh bị người khác lợi dụng. Việc có tài chính vững vàng giúp người Mậu Tuất tự chủ hơn trong cuộc sống, không phải phụ thuộc vào con cháu hay người khác. Chăm sóc sức khỏe, sống khỏe mạnh, tránh bệnh tật. Sức khỏe là yếu tố quan trọng nhất giúp tuổi già an vui. Nếu không chăm sóc từ sớm đến khi lớn tuổi, người Mậu Tuất dễ gặp các vấn đề như huyết áp cao, tim mạch, xương khớp, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Để duy trì sức khỏe tốt, họ nên ăn uống điều độ, hạn chế thực phẩm nhiều dầu mỡ, ăn nhiều rau xanh, uống đủ nước, tập thể dục thường xuyên, duy trì các hoạt động như đi bộ, yoga, khí công để giữ cơ thể dẻo dai. Kiểm tra sức khỏe định kỳ, phát hiện sớm các vấn đề sức khỏe để có biện pháp xử lý kịp thời. Một cơ thể khỏe mạnh sẽ giúp người Mậu Tuất có cuộc sống vui vẻ, không phải lo lắng về bệnh tật khi tuổi già đến. Tuổi già có an vui, hạnh phúc hay không phụ thuộc vào cách mỗi người chuẩn bị từ khi còn trẻ. Người Mậu Tuất có thể cải vận bằng cách áp dụng phong thủy để thu hút tài lộc, đồng thời sống tích cực, duy trì các mối quan hệ gia đình, có kế hoạch tài chính rõ ràng và chăm sóc sức khỏe từ sớm. Khi làm được những điều này, họ sẽ có một hậu vận yên bình, không phải lo lắng về tiền bạc, cô đơn hay bệnh tật. Nội dung tiếp theo, mời quý vị cùng lắng nghe luận giải cuộc đời tuổi Mậu Tuất 1958 từ 68 tuổi đến 120 tuổi. 68 đến 70 tuổi, hồi ước và những đổi thay. Cô bác đã bước vào ngưỡng cửa cuối thập lục, một chặng đường đánh dấu sự chín muồi của đời người. Đây là thời điểm mà những bước chân có thể chậm lại, những ký ức vẫn không ngừng tua ngược về những năm tháng đã qua. Những niềm vui, nỗi buồn, những thành công và thử thách đều trở thành những trang sách quý giá trong cuộc đời. Khi nhìn lại, cô bác sẽ thấy mình đã đi qua biết bao thăng trầm, mỗi trải nghiệm đều để lại một bài học sâu sắc. Ở giai đoạn này, sức khỏe dần không còn như trước. Những vấn đề về xương khớp, huyết áp hoặc tim mạch có thể xuất hiện nhiều hơn. Những cơn đau nhẹ ban đầu có thể trở nên dai dẳng, khiến cô bác không còn thoải mái vận động như trước. Chính vì vậy, việc chăm sóc sức khỏe phải được đặt lên hàng đầu. Một chế độ ăn uống khoa học, ít muối, ít dầu mỡ, bổ sung đầy đủ canxi và vitamin D sẽ giúp xương chắc khỏe hơn. Các bài tập nhẹ nhàng như đi bộ, yoga hay thiền định cũng là những phương pháp tuyệt vời giúp cơ thể dẻo dai và tinh thần thư thái. Bên cạnh sức khỏe thể chất, tâm lý cũng có nhiều biến chuyển. Sự bận rộn của con cái, sự thay đổi trong cuộc sống gia đình có thể khiến cô bác cảm thấy trống vắng hoặc đôi lúc chạnh lòng. Tuy nhiên, đây cũng là giai đoạn để bản thân học cách sống chậm, biết tận hưởng từng khoảnh khắc hiện tại. Thay vì vướng bận những muộn phiền quá khứ hay lo lắng về tương lai, hãy dành thời gian cho chính mình, tìm niềm vui trong những điều giản dị. Một buổi sáng ngồi bên hiên nhà ngắm nhìn cây cối xanh tươi, một buổi chiều nhâm nhi chén trà cùng bạn bè tâm giao, hay đơn giản là cùng con cháu chia sẻ những câu chuyện đời thường, đó chính là những hạnh phúc bình dị nhưng trọn vẹn. 70 đến 72 tuổi bước ngoặt cuộc đời, bước vào tuổi 70, một cột mốc lớn trong hành trình của đời người. Cô bác càng nhận ra giá trị của những gì thật sự quan trọng, gia đình, sức khỏe và những mối quan hệ chân thành. Đây không còn là lúc chạy theo những điều phù phiếm mà là thời gian để tận hưởng sự an yên trong tâm hồn. Về sức khỏe, cơ thể vẫn có thể xuất hiện những trở ngại, nhưng chỉ cần biết cách dịu dàng với bản thân, mọi thứ đều có thể được cải thiện. Duy trì lối sống lành mạnh, ăn uống đủ chất, ngủ đúng giờ và giữ tâm lý lạc quan sẽ giúp cô bác tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn hơn.
Những hoạt động nhẹ nhàng như dưỡng sinh, đi bộ hay tham gia các câu lạc bộ dành cho người lớn tuổi không chỉ giúp cải thiện sức khỏe mà còn mang đến niềm vui tinh thần, giúp giảm thiểu cảm giác cô đơn. Trong độ tuổi này, gia đình trở thành điểm tựa vững chắc nhất. Con cháu có thể đã trưởng thành, có sự nghiệp và cuộc sống riêng, nhưng tình cảm gia đình vẫn luôn là sợi dây kết nối mạnh mẽ. Dành thời gian cho con cháu, truyền lại những bài học quý giá, chia sẻ những câu chuyện về cuộc đời sẽ giúp thế hệ sau hiểu hơn về giá trị gia đình và cội nguồn. Đồng thời, việc duy trì những mối quan hệ thân tình cũng rất quan trọng. Những người bạn đã cùng đồng hành qua bao năm tháng, dù có thể không gặp nhau thường xuyên, nhưng một cuộc gọi, một lá thư hay một lần gặp mặt cũng đủ để sưởi ấm trái tim. Điều quan trọng nhất trong giai đoạn này chính là sự an yên trong tâm hồn. Cuộc sống luôn có những biến động, nhưng khi đã trải qua biết bao nhiêu chuyện, cô bác sẽ hiểu rằng không gì quý giá hơn sự bình yên nội tại. Không cần quá lo nghĩ về những điều chưa xảy ra, không cần bận lòng về những điều đã qua. Chỉ cần sống trọn từng ngày, cảm nhận niềm vui từ những điều nhỏ bé, tận hưởng tình thân và tìm kiếm sự thư thái trong tâm hồn, đó mới chính là hạnh phúc thực sự. Dù ở độ tuổi nào, mỗi ngày vẫn là một món quà đáng trân trọng. Bằng sự lạc quan, yêu thương và chăm sóc bản thân, cô bác sẽ luôn cảm nhận được niềm vui và ý nghĩa trong từng khoảnh khắc của cuộc đời. 72 đến 74 tuổi cao là vàng, người ta thường nói tuổi cao là vàng, quả thật không sai. Đến độ tuổi này, cô bác đã đi qua biết bao thăng trầm cuộc đời, gây dựng gia đình, vun vén cho con cháu, và giờ đây có thể tận hưởng sự an yên mà mình xứng đáng có được. Ở tuổi 72 đến 74, điều quan trọng nhất không còn là những lo toan thường nhật hay những chuyện hơn thua của cuộc sống, mà là sự bình yên trong tâm hồn và sức khỏe thể chất. Nhìn con cháu trưởng thành, có gia đình, sự nghiệp vững vàng, cô bác có thể nhẹ lòng mà cảm nhận niềm vui từ những điều giản dị. Mỗi ngày trôi qua không còn là những áp lực cơm áo gạo tiền, mà là những khoảnh khắc tận hưởng hạnh phúc bên con cháu. Một bữa cơm gia đình ấm áp, những tiếng cười đùa của cháu chắt, hay đơn giản là những giây phút tĩnh lặng ngồi trước hiên nhà, ngắm trời đất truyền mình cũng đủ để lòng thấy an yên. Tuy nhiên, dù tâm hồn an yên, sức khỏe vẫn là điều cần lưu tâm. Ở tuổi này, tim mạch và huyết áp là những vấn đề thường gặp, đặc biệt là với những ai có tiền sử bệnh lý liên quan. Việc kiểm soát huyết áp ổn định, duy trì chế độ ăn uống lành mạnh và tập thể dục nhẹ nhàng sẽ giúp cô bác có một thể trạng tốt hơn. Một chế độ ăn ít muối, nhiều rau xanh, giảm bớt dầu mỡ sẽ giúp tim hoạt động tốt hơn. Bên cạnh đó, duy trì thói quen đi bộ nhẹ nhàng vào buổi sáng hay thực hành những bài tập thư giãn như yoga, thiền cũng là một cách tốt để giữ gìn sức khỏe. Bên cạnh thể chất, tinh thần cũng cần được chăm sóc. Tránh những lo toan không đầu không cuối, đừng để tâm trí bị cuốn vào những chuyện không đáng bận lòng. Hãy học cách buông bỏ, sống vui vẻ, tận hưởng thời gian bên những người thân yêu. Đôi khi, chỉ cần một buổi trò chuyện với con cháu, một câu chuyện vui từ người bạn cũ cũng đủ để lòng phấn chấn, quên đi những phiền muộn không đáng có. 74-76 nhìn lại một chặng đường thời gian trôi qua như nước chảy qua kẽ tay. Mấy ngày nào còn lo lắng cho con cái ăn học, dựng vợ gả chồng, nay nhìn lại, cô bác đã đi qua biết bao thăng trầm. Ở tuổi 74 đến 76, cuộc sống như một cuốn phim quay chậm, từng hình ảnh ký ức lần lượt hiện về, gợi nhắc những niềm vui, nỗi buồn đã trải qua. Đây là giai đoạn mà sức khỏe có thể không còn được như trước, nhưng bù lại, tình cảm gia đình lại trở thành chỗ dựa lớn lao giúp cô bác vững vàng hơn. 2 năm này có thể xuất hiện một vài chốc vấp về sức khỏe, có thể là những cơn đau nhất do tuổi tác, những lần huyết áp không ổn định, hay đơn giản là cảm giác mệt mỏi khi thời tiết thay đổi. Nhưng đừng quá lo lắng, vì bên cạnh cô bác luôn có con cháu quan tâm, chăm sóc. Sự yêu thương và săn sóc từ gia đình chính là động lực lớn giúp cô bác vượt qua những khó khăn về thể chất. Một trong những điều quan trọng nhất ở độ tuổi này là giữ cho tinh thần luôn lạc quan, vui vẻ. Hãy dành thời gian để làm những điều mình thích, có thể là chăm sóc cây cảnh, nuôi thú cưng, hay đơn giản là đọc sách, nghe nhạc. Nếu có thể, hãy thường xuyên trò chuyện, chia sẻ cùng con cháu, bởi những câu chuyện, những kỷ niệm chính là cách kết nối thế hệ, giúp cô bác không cảm thấy cô đơn. Hãy nhớ rằng, dù thời gian có trôi qua thế nào, giá trị của cô bác trong gia đình vẫn luôn quan trọng. Không chỉ là chỗ dựa tinh thần cho con cháu, mà còn là người truyền lại những kinh nghiệm sống quý báu, những bài học về đạo đức, tình yêu thương. Chỉ cần giữ vững niềm tin, sống an nhiên, mọi khó khăn cũng chỉ là thử thách nhỏ trên chặng đường còn lại. Tuổi cao không phải là dấu chấm hết, mà là lúc để tận hưởng thành quả sau những năm tháng vất vả. Hãy để những năm tháng này trôi qua một cách nhẹ nhàng, đầy yêu thương và bình yên.
Điều quý giá nhất lúc này không phải là vật chất hay danh vọng, mà chính là sức khỏe, sự thanh thản trong tâm hồn và tình cảm gia đình ấm áp. Như một dòng sông chảy hiền hòa về biển lớn, cuộc đời cũng thế, cuối cùng điều còn lại vẫn là những yêu thương đã cho đi và nhận lại. Giai đoạn 76 đến 78 an hưởng tuổi già, lòng nhẹ nhàng. Bước vào độ tuổi 76 đến 78, cuộc sống như chậm lại, không còn những bộn bề lo toan của thời trẻ. Đây là khoảng thời gian mà cô bác có thể thực sự tận hưởng thành quả của một đời lao động vất vả. Tâm hồn trở nên thanh thản, không còn những nỗi lo cơm áo gạo tiền, cũng chẳng vướng bận những tranh đấu ngoài xã hội. Ở tuổi này, mỗi ngày trôi qua đều trở nên đáng quý hơn bao giờ hết. Mỗi sớm mai thức dậy, hít thở không khí trong lành, nhìn ngắm con cháu lớn lên từng ngày, lòng cảm thấy an nhiên. Không ít người cảm nhận được niềm hạnh phúc đơn giản nhưng vô cùng ý nghĩa. Một tách trà nóng, một buổi sáng nhẹ nhàng với tiếng chim hót ngoài hiên, hay đơn giản là những khoảnh khắc sum vầy bên con cháu. Đây cũng là thời điểm để cô bác tận hưởng những niềm vui tuổi già, như đi du lịch cùng con cháu, tham gia các câu lạc bộ dưỡng sinh, hoặc đơn giản là ngồi ôn lại những kỷ niệm đẹp với bạn bè. Những buổi họp mặt gia đình, những câu chuyện cũ được kể lại trong tiếng cười giòn giã, giúp tâm hồn luôn được trẻ trung và vui vẻ. Tuy nhiên, không phải ai cũng dễ dàng thích nghi với sự thay đổi này. Một số người có thể cảm thấy trống trải vì không còn bận rộn với công việc hay trách nhiệm gia đình. Nhưng nếu nhìn theo hướng tích cực, đây chính là giai đoạn để sống chậm lại, để yêu thương bản thân nhiều hơn và tận hưởng cuộc sống theo cách mình muốn. Việc tìm kiếm những sở thích mới, duy trì lối sống lành mạnh và giữ tinh thần lạc quan sẽ giúp cô bác có những ngày tháng vui vẻ, hạnh phúc. Giai đoạn 78 đến 80 chú trọng sức khỏe, giữ tâm an nhiên. Bước sang tuổi 78 đến 80, cơ thể bắt đầu có những thay đổi rõ rệt, đặc biệt là về sức khỏe. Những vấn đề về xương khớp, tiêu hóa có thể xuất hiện ngày một nhiều hơn. Việc đi lại có thể chậm hơn, ăn uống cũng cần cẩn thận hơn để tránh ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa. Vì vậy, giai đoạn này, cô bác cần chú trọng hơn đến sức khỏe của bản thân. Chế độ ăn uống hợp lý là yếu tố vô cùng quan trọng. Hạn chế ăn đồ dầu mỡ, cay nóng, thay vào đó nên bổ sung nhiều rau xanh, trái cây và các thực phẩm dễ tiêu hóa. Uống đủ nước mỗi ngày, duy trì thói quen ăn uống đúng giờ giúp cơ thể hấp thụ dinh dưỡng tốt hơn. Ngoài ra, vận động nhẹ nhàng như đi bộ, tập yoga hoặc thiền cũng giúp xương khớp linh hoạt, giảm thiểu các cơn đau nhức do lão hóa. Một số bài tập dưỡng sinh, khí công có thể hỗ trợ rất tốt trong việc duy trì sự dẻo dai của cơ thể. Dù tuổi cao, nhưng chỉ cần duy trì thói quen vận động phù hợp, cơ thể vẫn có thể khỏe mạnh và minh mẫn. Bên cạnh việc chăm sóc sức khỏe thể chất, tinh thần cũng cần được quan tâm không kém. Giữ tâm thanh tịnh, suy nghĩ tích cực là chìa khóa giúp vượt qua những thử thách của tuổi già. Một tinh thần lạc quan không chỉ giúp cô bác vui vẻ hơn mà còn tác động tích cực đến sức khỏe. Những lúc cảm thấy cô đơn hay buồn phiền, có thể tìm đến con cháu, bạn bè để trò chuyện, chia sẻ. Tận hưởng những niềm vui giản dị như chăm sóc cây cối, nuôi thú cưng hay đọc sách cũng là những cách hiệu quả giúp tâm hồn luôn an nhiên. Không ai có thể tránh khỏi quy luật của thời gian, nhưng cách chúng ta đón nhận tuổi già sẽ quyết định cuộc sống của chính mình. Nếu biết cách chăm sóc bản thân, giữ vững tinh thần và tận hưởng từng khoảnh khắc, thì tuổi già không phải là gánh nặng, mà chính là khoảng thời gian đẹp nhất để an hưởng cuộc sống. Bước qua ngưỡng 80, hành trình của bình yên và ký ức. 80 đến 82, chậm rãi nhìn lại cuộc đời. Bước vào độ tuổi bát tuần, cô bác đã đi qua gần một thế kỷ với bao thăng trầm của cuộc đời. Đây là giai đoạn mà thời gian dường như chậm lại, không còn những lo toan bộn bề như khi còn trẻ. Thay vào đó, cô bác có thể thong thả tận hưởng cuộc sống, dành thời gian suy ngẫm về quá khứ và chia sẻ những bài học quý giá với con cháu. Những ký ức xưa cũ trở thành niềm vui mỗi ngày. Mỗi câu chuyện về thời trẻ, về những gian khó, những khoảnh khắc hạnh phúc đều là món quà tinh thần vô giá dành cho thế hệ sau. Việc kể chuyện không chỉ giúp cô bác gợi nhớ lại những kỷ niệm đẹp mà còn giúp kết nối tình cảm với gia đình, tạo nên những khoảnh khắc sum vầy đầy ấm áp. Ở giai đoạn này, sức khỏe tuy không còn sung mãn nhưng vẫn tương đối ổn định nếu duy trì chế độ sinh hoạt lành mạnh. Việc tập thể dục nhẹ nhàng như đi bộ, tập dưỡng sinh hay thiền định có thể giúp duy trì sự dẻo dai. Ngoài ra, một chế độ dinh dưỡng hợp lý với các thực phẩm dễ tiêu hóa, giàu dinh dưỡng sẽ hỗ trợ cơ thể luôn khỏe mạnh. Bên cạnh đó, tinh thần thoải mái cũng là yếu tố quan trọng giúp cô bác sống vui, sống khỏe. Việc duy trì những sở thích như chăm sóc cây cảnh, đọc sách hay tham gia các câu lạc bộ người cao tuổi sẽ mang lại niềm vui và giữ cho tâm trí luôn minh mẫn. 82 đến 84 lắng nghe cơ thể, giữ gìn sức khỏe.
Khi bước sang tuổi 82, cơ thể bắt đầu có những dấu hiệu suy giảm rõ rệt hơn. Sức khỏe không còn như trước, dễ mệt mỏi hơn và cần nhiều thời gian nghỉ ngơi hơn. Tuy nhiên, điều đáng mừng là tinh thần của cô bác vẫn còn sáng suốt. Đây là lúc cần đặc biệt chú trọng đến việc chăm sóc sức khỏe một cách cẩn thận hơn. Việc nghỉ ngơi đầy đủ là điều vô cùng quan trọng. Ngay cả những công việc đơn giản như quét nhà, nấu ăn hay chăm sóc cây cảnh cũng cần được thực hiện với sự hỗ trợ từ con cháu để tránh quá sức. Một giấc ngủ ngon, sinh hoạt điều độ và tránh căng thẳng sẽ giúp cơ thể duy trì được sự ổn định. Bên cạnh đó, cần chú ý đến chế độ dinh dưỡng. Các món ăn mềm, dễ tiêu hóa và giàu dưỡng chất như cháo, súp, canh hầm sẽ giúp cơ thể hấp thu tốt hơn. Uống đủ nước, bổ sung vitamin và khoáng chất từ rau củ quả cũng là cách để tăng cường sức đề kháng. Ở tuổi này, gia đình chính là chỗ dựa tinh thần quan trọng nhất. Sự quan tâm, chăm sóc từ con cháu không chỉ giúp cô bác có thêm động lực sống vui mà còn làm cho tình cảm gia đình thêm gắn kết. Những cuộc trò chuyện, những bữa cơm quây quần chính là liều thuốc tinh thần tuyệt vời nhất. Ngoài ra, việc duy trì các hoạt động nhẹ nhàng như đi dạo, nghe nhạc, xem phim hay đơn giản là ngắm nhìn con cháu lớn lên từng ngày cũng mang lại niềm vui to lớn. Quan trọng nhất, cô bác hãy luôn giữ một tinh thần lạc quan, tận hưởng từng khoảnh khắc bình yên còn lại của cuộc đời. Giai đoạn 80 đến 84 là một chặng đường đầy ý nghĩa, nơi mà cô bác có thể tận hưởng sự bình yên sau bao năm tháng lao động và cống hiến. Dù sức khỏe có phần suy giảm, nhưng chỉ cần biết lắng nghe cơ thể, giữ gìn sức khỏe đúng cách và luôn giữ tinh thần lạc quan, cô bác vẫn có thể sống vui, sống khỏe bên gia đình. Hãy trân trọng từng khoảnh khắc, vì mỗi ngày trôi qua đều là một món quà đáng quý. Cuộc sống ở tuổi 84 đến 88 trân trọng từng khoảnh khắc bên gia đình. 84 đến 86 trí nhớ giảm, nhưng tình thương còn mãi. Bước vào độ tuổi 84 đến 86, cô bác có thể nhận thấy một số thay đổi về trí nhớ. Đôi khi, những ký ức cũ hiện lên rõ ràng, nhưng những sự kiện mới lại khó giữ lại trong tâm trí. Việc quên đi một số chuyện trong sinh hoạt hàng ngày có thể khiến cô bác cảm thấy lo lắng, nhưng đây là một phần tự nhiên của tuổi già. Điều quan trọng nhất không phải là nhớ được bao nhiêu, mà là cảm nhận được tình yêu thương của con cháu. Những người thân trong gia đình luôn sẵn sàng bên cạnh, nhắc nhớ những câu chuyện ngày xưa, kể lại những kỷ niệm đẹp, giúp cô bác cảm thấy an lòng. Không ít người cao tuổi ở giai đoạn này có thể cảm thấy hụt hẫng khi không còn đủ nhanh nhạy như trước. Nhưng hãy tin rằng, sự hiện diện của cô bác trong gia đình luôn là niềm vui, là điều mà con cháu trân trọng mỗi ngày. Ở độ tuổi này, sức khỏe vẫn còn tương đối ổn định, nếu có thể duy trì một lối sống khoa học, ăn uống lành mạnh và thường xuyên vận động nhẹ nhàng. Những buổi sáng đi dạo dưới ánh nắng sớm, những buổi trò chuyện bên tách trà cùng bạn bè đồng niên đều giúp tinh thần phấn chấn hơn. Quan trọng hơn cả, đây là thời điểm để sống chậm lại, trân trọng từng khoảnh khắc với gia đình. Một cái nắm tay của con cháu, một lời hỏi han ân cần, hay đơn giản là những phút giây ngồi ngắm cảnh hoàng hôn cũng đủ làm ấm lòng. 86 đến 88 sức khỏe già đi, nhưng tinh thần trẻ mãi. Từ 86 đến 88 tuổi, các dấu hiệu tuổi già có thể rõ rệt hơn. Một số bệnh tuổi già như xương khớp đầu nhất, huyết áp dao động hay giấc ngủ không còn trọn vẹn có thể khiến cô bác cảm thấy cơ thể mệt mỏi hơn. Tuy nhiên, sức khỏe không phải chỉ nằm ở thể chất, mà còn ở tinh thần. Nếu luôn giữ thái độ lạc quan, không điều gì có thể làm khó được cô bác. Một trong những bí quyết để sống vui ở tuổi này chính là không để những suy nghĩ tiêu cực chiếm lấy tâm trí. Thay vì buồn phiền vì tuổi tác, hãy xem đây là giai đoạn tận hưởng thành quả cả đời. Cô bác đã đi qua bao thăng trầm, đã cống hiến hết mình cho gia đình, giờ là lúc để nhận lại tình yêu thương. Dành thời gian cho những điều bản thân yêu thích cũng là một cách để cuộc sống thêm ý nghĩa. Có thể là chăm sóc cây cảnh, nghe những bản nhạc cũ, viết lại những câu chuyện ngày xưa hay đơn giản là ngồi bên con cháu, kể lại những bài học quý giá. Chính những điều tưởng như nhỏ bé ấy lại làm cho cuộc sống trọn vẹn hơn. Quan trọng nhất, đừng quên rằng không có ai là già khi trái tim còn trẻ. Một tinh thần vui vẻ, một nụ cười ấm áp có thể làm cho sức khỏe tốt hơn, giúp cô bác luôn tràn đầy năng lượng. Dù tuổi tác ngày càng lớn, nhưng chỉ cần tâm hồn vẫn còn hạnh phúc, cuộc sống vẫn luôn tươi đẹp. 88 đến 90 cuộc sống an nhàn, không còn những lo toan. Bước sang tuổi 88, cuộc sống như một cuốn sách đã đi đến những trang cuối cùng nhưng lại là những trang yên bình và thư thái nhất. Sau nhiều năm tháng vất vả, lo toan, giờ đây cô bác có thể tận hưởng sự an nhàn, không còn áp lực về cơm áo gạo tiền hay những bộn bề cuộc sống. Đây là khoảng thời gian để nghỉ ngơi, để cảm nhận từng khoảnh khắc đẹp của cuộc đời. Ở tuổi này, mọi thứ dường như trở nên đơn giản hơn.
Những gì quan trọng không còn là vật chất hay danh vọng, mà là tình yêu thương, sự quan tâm của con cháu và những ký ức đẹp đã động lại trong tâm trí. Cô bác có thể ngồi bên hiên nhà, nhâm nhi chén trà nóng, nhìn ngắm cây cối xung quanh và hồi tưởng về những ngày xưa cũ. Mỗi câu chuyện kể lại đều mang theo những giá trị, những bài học mà thế hệ sau có thể học hỏi. Sức khỏe có thể không còn dẻo dai như trước, nhưng tinh thần lại nhẹ nhàng hơn bao giờ hết. Những buổi sáng sớm, hít thở không khí trong lành, lắng nghe tiếng chim hót, đó chính là hạnh phúc giản đơn mà cuộc đời ban tặng. Những giấc ngủ không còn bị gián đoạn bởi những suy nghĩ, lo lắng, mà thay vào đó là sự thanh thản, an nhiên. Đây là thời điểm để yêu thương bản thân, để tận hưởng cuộc sống mà không còn vướng bận điều gì. 90-92 hạnh phúc tuổi Cửu Tuần. Khi bước vào tuổi 90, cuộc đời như một vườn hoa đã nở rộ, tràn ngập những sắc màu của ký ức và yêu thương. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà, một niềm hạnh phúc mới. Dù cơ thể có phần yếu đi, nhưng tâm hồn vẫn tràn đầy sự ấm áp, sự yêu thương từ con cháu và những người thân yêu. Con cháu giờ đây đã trưởng thành, có cuộc sống riêng, nhưng vẫn luôn dành thời gian để hỏi thăm, chăm sóc cô bác. Những lời hỏi han, những cái nắm tay ấm áp trở thành niềm vui lớn lao. Mỗi dịp gia đình sum họp, nhìn con cháu quây quần, ríu rít bên nhau, cô bác cảm thấy mãn nguyện hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm cơ thể cần được chăm sóc nhiều hơn. Chế độ ăn uống nhẹ nhàng, các bài tập thể dục đơn giản, những giấc ngủ sâu là điều cần thiết để duy trì sức khỏe. Quan trọng nhất vẫn là giữ tinh thần lạc quan, vui vẻ. Những điều nhỏ bé như nghe một bản nhạc yêu thích, đọc một cuốn sách hay đơn giản chỉ là trò chuyện cùng con cháu cũng đủ để mỗi ngày trôi qua đầy ý nghĩa. Bước vào tuổi Cửu Tuần không có nghĩa là dừng lại, mà là tiếp tục tận hưởng những điều đẹp nhất mà cuộc sống ban tặng. Đó là khoảnh khắc nhìn lại chặng đường đã qua với niềm tự hào, là những giây phút an yên bên những người thân yêu. 92-94, trọn vẹn những ngày tháng an yên. Ở tuổi 92, cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn bao giờ hết. Đây là khoảng thời gian dành chọn cho sự nghỉ ngơi, tận hưởng những phút giây thư thái mà không còn bất cứ vướng bận nào. Không cần phải lo lắng về công việc, không cần suy nghĩ về tương lai, chỉ cần sống từng ngày với niềm vui nhỏ bé là đủ. Mọi thứ dường như đã đi vào một quỹ đạo yên bình. Mỗi sáng thức dậy, cô bác có thể cảm nhận từng tia nắng ấm áp, lắng nghe tiếng gió thổi nhẹ qua khung cửa. Những buổi chiều ngồi bên con cháu, kể cho chúng nghe những câu chuyện thời xưa, nhìn chúng cười đùa vui vẻ cũng đủ làm lòng ấm áp. Sức khỏe có thể suy giảm, nhưng điều quan trọng là tâm hồn vẫn luôn thư thái. Được sống trong sự yêu thương của gia đình, được con cháu kính trọng và chăm sóc, đó chính là điều hạnh phúc nhất ở tuổi này. Chỉ cần một bữa cơm đầm ấm, một lời thăm hỏi chân thành, một ánh mắt quan tâm, tất cả đều trở thành những niềm vui giản đơn nhưng vô cùng quý giá. Những ngày tháng này không phải là sự kết thúc, mà là sự trọn vẹn của một hành trình dài. Cô bác không còn phải vội vã, không cần phải tranh đấu, mà chỉ cần tận hưởng từng khoảnh khắc an lành. Một cuộc sống không còn những lo toan, chỉ còn lại sự yêu thương và những kỷ niệm đẹp. Từ 88 đến 94 tuổi, mỗi giai đoạn của cuộc sống đều mang một sắc thái riêng, nhưng điểm chung vẫn là sự bình yên, hạnh phúc bên con cháu và những người thân yêu. Đây không còn là thời gian để lo lắng hay bon chen, mà là lúc để nghỉ ngơi, tận hưởng những gì tốt đẹp nhất mà cuộc đời mang lại. Chỉ cần giữ cho tâm hồn thanh thản, giữ lấy những niềm vui nhỏ bé mỗi ngày, đó chính là một cuộc sống trọn vẹn. Hành trình cuộc đời từ 94 đến 120 tuổi, tuổi già là một hành trình đầy ý nghĩa, nơi mà mỗi giai đoạn mang đến những suy tư sâu sắc và cảm nhận trọn vẹn về cuộc sống. Từ 94 đến 120 tuổi, mỗi khoảng thời gian đều là một dấu mốc quan trọng, đánh dấu sự trưởng thành của tâm hồn, sự bình an của trái tim và sự nhẹ nhàng trong từng khoảnh khắc. 94 đến 96 giữ gìn sức khỏe, tận hưởng cuộc sống ở tuổi này. Con cháu luôn mong muốn cô bác giữ gìn sức khỏe. Họ hiểu rằng sức khỏe là điều quý giá nhất để tận hưởng những năm tháng cuối đời. Không cần phải lo lắng quá nhiều về những chuyện đã qua, chỉ cần sống nhẹ nhàng, tận hưởng khoảnh khắc đẹp còn lại. Những buổi sáng bình yên, những câu chuyện vui bên con cháu, hay chỉ đơn giản là cảm nhận ánh nắng ban mai cũng đủ làm lòng thanh thản. 96 đến 98 chia sẻ kinh nghiệm, truyền lại tri thức, mọi điều trong đời đã trọn vẹn. Cô bác đã chứng kiến biết bao đổi thay, thăng trầm. Đây là thời gian để kể lại những câu chuyện xưa, truyền đạt lại kinh nghiệm quý báu cho con cháu. Những lời khuyên của bậc cao niên không chỉ mang ý nghĩa về tri thức mà còn là những giá trị đạo đức, nhân sinh quan sâu sắc. Một cuốn sách đời người được viết nên bằng trải nghiệm, và bây giờ chính là lúc để chia sẻ từng trang quý giá đó. 98 đến 100 viên mãn, không còn lo toan. Một đời đã tròn đầy, không còn gì phải lo lắng.
Đây là lúc để tâm hồn tự do như cánh chim bay về nơi an yên. Cô bác có thể dành nhiều thời gian hơn cho những điều mình yêu thích, có thể là thiền định, thưởng trà, hay đơn giản là tận hưởng không gian yên tĩnh bên những người thân thương. Sự thanh thản trong lòng chính là món quà lớn nhất của tuổi già. 100 đến 102, sự bình an tuyệt đối. 100 năm cuộc đời, mọi sự thăng trầm đều đã trải qua. Đây là thời gian của sự bình an tuyệt đối, không còn suy nghĩ gì khác ngoài sự thư thái. Cô bác có thể dành những ngày tháng này để nhìn lại hành trình đã qua với lòng tự hào và mãn nguyện. Mỗi nụ cười, mỗi ánh mắt, mỗi lời nói đều trở thành một phần quan trọng trong ký ức của con cháu. 102 đến 104 tận hưởng mỗi khoảnh khắc quý giá. Nếu còn duyên ở lại thế gian, đây chính là những ngày tháng quý giá nhất. Mỗi phút giây đều là một món quà mà cuộc đời ban tặng. Mọi thứ không còn là những điều phải đạt được hay chinh phục nữa, mà chỉ đơn giản là sự cảm nhận. Một buổi chiều ngồi nhìn trời xanh, lắng nghe tiếng chim hót hay cảm nhận bàn tay ấm áp của con cháu cũng đủ để thấy cuộc đời này thật đáng sống. 104 đến 106 nhẹ nhàng và thanh thản. Hành trình đời người đã quá dài, giờ đây chỉ cần thong dong, nhẹ nhàng. Không còn vướng bận chuyện thế gian, chỉ còn lại những ký ức đẹp đẽ và sự bình yên trong tâm hồn. Con cháu quây quần cùng nhau nhắc lại những câu chuyện cũ, những kỷ niệm ngày xưa trở thành món quà vô giá. 106 đến 108 thanh thản trong lòng. Không gì quan trọng bằng sự thanh thản trong lòng. Mọi điều rồi cũng về với cát bụi. Ở tuổi này, mọi danh vọng, tiền tài đều trở nên vô nghĩa, chỉ còn lại tình thân, sự yêu thương và những điều giản dị nhưng quý giá. Tận hưởng từng ngày, từng giờ với lòng biết ơn cuộc đời là điều đáng trân trọng nhất. 108 đến 110 sự an yên tuyệt đối. Giờ đây, thời gian dường như chẳng còn ý nghĩa, chỉ còn lại sự an yên. Không còn áp lực, không còn lo toan, không còn những suy nghĩ nặng nề. Một chiếc ghế gỗ dưới hiên nhà, một buổi chiều với làn gió nhẹ cũng đủ để làm lòng người an tĩnh. 110 đến 112 mỗi hơi thở đều đáng quý. Những năm cuối cùng của cuộc đời, mỗi hơi thở đều đáng quý. Không còn gì phải vội vã, không còn điều gì phải bận tâm. Cô bác có thể dành thời gian để tận hưởng sự hiện diện của con cháu, cảm nhận niềm vui từ những điều nhỏ bé nhất. Chỉ cần được nhìn thấy những người thân yêu hạnh phúc cũng đã là một niềm vui vô bờ bến. 112 đến 114 hồi kết của một hành trình. Hành trình nào cũng có hồi kết, nhưng kết thúc đẹp nhất chính là sự mãn nguyện. Một cuộc đời dài lâu, chứng kiến biết bao thế hệ tiếp nối, để lại biết bao yêu thương. Không cần phải lo lắng điều gì, chỉ cần để mọi thứ trôi qua một cách tự nhiên, nhẹ nhàng như một làn gió. 114 đến 116 sự trọn vẹn và đầy đủ. Một đời sống trọn vẹn, con cháu đủ đầy, không còn gì phải bận tâm. Đây là lúc để tận hưởng sự bình an mà mình đã vun đắp suốt cả cuộc đời. Sự hiện diện của cô bác trong gia đình vẫn luôn là nguồn động viên, là điểm tựa tinh thần cho con cháu. 116 đến 118 bình yên là điều quan trọng nhất. Bình yên là điều quan trọng nhất trong giai đoạn này. Không cần những điều hào nhoáng, không cần những mục tiêu xa vời, chỉ cần một tâm hồn thư thái, một trái tim nhẹ nhàng. Những câu chuyện, những nụ cười, những cái nắm tay đầy yêu thương chính là điều đáng quý nhất. 118 đến 120 hành trình đáng tự hào. Một hành trình đáng tự hào với những ký ức đẹp vẫn làm ánh đèn soi rọi cho con cháu. Trong những năm cuối đời, chìa khóa quan trọng nhất là sống trong niềm vui, buông bỏ những lo toan và gắn bó với những người thương yêu. Không có gì ý nghĩa hơn việc sống một cuộc đời viên mãn, nhìn lại chặng đường đã qua với lòng biết ơn và để lại những dấu ấn đẹp cho thế hệ sau. Mỗi giai đoạn cuối đời đều mang theo những ý nghĩa riêng, từ sự thanh thản, bình yên cho đến sự viên mãn và tự hào. Dù ở độ tuổi nào, điều quan trọng nhất vẫn là giữ cho tâm hồn luôn an nhiên, đón nhận từng khoảnh khắc với lòng biết ơn và sống trọn vẹn từng giây phút còn lại. Một đời người không đo bằng thời gian mà đo bằng sự bình yên trong tâm hồn.